Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món bánh rất là đặc biệt, kết hợp giữa bánh da lợn và bánh chuối. Cách pha bột làm sao để cho bánh bóng đẹp, mềm dẻo, để qua ngày vẫn không bị cứng. Đặc biệt, cách nấu nước cốt dừa ăn kèm luôn sánh kẹo, để lâu không bị ra nước. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Bánh da lợn chuối hôm nay Hana có làm thêm phần nhân chuối chánh giữa, ăn cùng rất là ngon. Trước tiên để làm nhân chuối này, mình sẽ lấy một trái chuối chín. Sau khi lột vỏ, cân được khoảng 150g. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng chuối chín mùi sẽ thơm và ngon hơn. Dùng nĩa nghiền cho phần chuối này mịn ra. Để nhân chuối được thơm và đẹp hơn thì mình sử dụng đường dừa. Hana sử dụng 30g. Để tạo độ sánh kẹo cho nhân thì dùng 50g nước cốt dừa và nửa muỗng cà phê bột năng, khuấy đều và để qua một bên. Sau khi chuẩn bị các nguyên liệu xong, mình sẽ đi xên chuối. Trước tiên cho chuối vào chảo, thêm đường dừa và một xíu muối. Xên chuối ở lửa vừa cho tới khi đường tan và hỗn hợp đặt lại. Lúc này mình mới cho hỗn hợp nước cốt dừa chuẩn bị lúc nãy vào, đảo đều, tiếp tục xên cho tới khi phần hỗn hợp này sánh kẹo lại. Để tăng độ thơm béo cho nhân, Hana sử dụng thêm một muỗng canh bơ đậu phộng, cho vào khuấy đều và tắt bếp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có hoặc là không thích, mình có thể bỏ qua cũng được, không sao. Nhân chuối này mình sẽ để cho nguội bớt. Sau khi nhân nguội thì cho vào một muỗng canh đậu phộng rang vang giã nhỏ và trộn đều lên. Cho hết phần nhân này vào màng bọc thực phẩm, dàn đều ra dày khoảng 1cm, để một chút mình chia ra 10 phần bằng nhau. Nhân này mình sẽ để trong tủ đông cho tới khi mình đổ bánh mình mới lấy ra. Tiếp theo mình sẽ chuẩn bị phần bột lá dứa. Bột năng thì Hana sử dụng 150g. Để giúp bánh có độ mềm mượt và giảm độ dai của bột năng thì Hana sử dụng thêm 40g bột tăng mì và 20g bột nếp. Bột nếp có tác dụng giúp cho bánh mềm, để qua ngày không bị cứng. Rây đều hỗn hợp bột vào tô. Thêm vào 300g nước lá dứa, 100g nước cốt dừa, 100g đường cát và 1/4 muỗng cà phê muối, khuấy đều lên. Thêm một xíu tinh chất lá dứa vào để giữ màu xanh cho đẹp. Và nửa muỗng canh dầu ăn giúp cho phần bột bánh luôn mềm ngon và bóng đẹp. Phần bột này mình sẽ lượt qua rây thêm một lần nữa giúp cho bột được mịn màng hơn. Xong phần bột lá dứa, mình sẽ chuẩn bị phần bột bánh chuối. Để giúp cho phần bánh chuối thơm ngon hơn và có màu vàng đẹp, Hana sử dụng 100g bí đỏ. Sau khi gọt vỏ rửa thật sạch, mình sẽ đem đi hấp mềm. Chuối thì mình cũng dùng chuối chín mùi. Sau khi lột vỏ, Hana cân được khoảng 450g. Cho chuối vào tô, cho hết phần bí lúc nãy vào, nhưng mà mình đừng lấy nước, nếu không phần bột mình loãng.
Đường thì Hana sử dụng 60g đường dừa giúp cho phần bột bánh có màu nâu đẹp hơn. 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ đem xay hỗn hợp chuối và bí cho thật là mịn. Nếu cô bác anh chị và các bạn không có máy giống của Hana, mình có thể cho máy xay sinh tố xay cũng được. Phần bột thì Hana sử dụng 100g bột năng, 30g bột tan mì. Rây đều hỗn hợp bột vào tô. Nước cốt dừa thì mình dùng 50g và trộn đều hỗn hợp lên. Bột đạt là sau khi trộn xong, mình dùng bột vẽ thành hình số 8. Bột không lặn liền mà từ từ chìm xuống là bột đạt. Nếu bột lặn liền là bột loãng. Còn nếu mà bột không chìm xuống, có nghĩa là bột quá đặc. Cô bác anh chị và các bạn nhớ thêm nước cốt dừa. Cuối cùng cho vào nửa muỗng canh dầu ăn trộn đều. Mình cũng lọc bột qua rây thêm một lần nữa để giúp cho phần bột được mịn màng. Bột chuối và bột lá dứa mình sẽ để cho bột nghỉ thêm 30 phút trước khi đổ bánh. Khuôn đổ bánh thì cô bác anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nào mình có. Hana sử dụng khuôn có đường kính 8cm và chiều cao khoảng 3cm. Mình sẽ quát một ít dầu ăn chống dính vào khuôn. Phần nhân chuối lúc này lấy ra ngoài và chia làm 10 phần bằng nhau. Dùng tay vo tròn từng viên chuối lại và ấn dẹp giúp cho phần nhân của mình được đẹp hơn. Và mình cũng nhớ chuẩn bị sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi thì cho khuôn vào làm nóng khoảng 1 phút. Cô bác anh chị và các bạn nhớ dùng khăn để nắp xửng để tránh nước nhiễu vào khuôn. Sau 1 phút, khuấy đều phần bột lá dứa lên. Với khuôn 8cm thì lớp lá dứa đầu tiên Hana cho vào khoảng 2 muỗng canh. Bột này mình sẽ đậy nắp lại hấp ở lửa vừa 3 phút. Sau 3 phút, khuấy đều phần bột bánh chuối lên. Trước tiên mình sẽ cho vào mỗi khuôn là 2 muỗng canh bột bánh chuối. Đậy nắp lại hấp ở lửa vừa 2 phút cho phần bột bánh se mặt lại. Lúc này mình mới cho nhân vào chánh giữa. Và dùng muỗng ép nhẹ phần nhân này xuống. Sau đó mới tiếp tục cho thêm 2 muỗng canh bột bánh chuối lên trên. Đậy nắp lại và mình sẽ hấp thêm 4 phút ở lửa vừa. Sau 4 phút dỡ nắp ra, bột bánh trong và mình thử bột không dính vào tăm là phần bột này đã chín. Lúc này mình mới khuấy đều phần bột lá dứa lên. Tiếp tục đổ lớp cuối cùng là 2 muỗng canh bột lá dứa. Lớp cuối mình sẽ hấp thêm 8 phút hoặc là cho tới khi phần mặt bánh phía trên trong và chín hoàn toàn thì tắt bếp, lấy bánh ra để bánh nguội hoàn toàn và đi hấp phần bột còn lại cho tới hết. Nước cốt dừa ăn kèm gồm có 200g nước cốt dừa. Đường cát thì Hana sử dụng 2 muỗng canh, 1/4 muỗng cà phê muối. Khuấy đều và nấu cho tới khi nước cốt dừa hơi sôi. Để tạo độ sánh dẻo cho nước cốt, mình sử dụng nửa muỗng cà phê bột năng và nửa muỗng cà phê bột nếp. 2 muỗng canh nước khuấy đều lên. Bột nếp giúp cho phần nước cốt dù cô bác anh chị và các bạn để trong tủ lạnh bao lâu cũng không bị ra nước. Sau khi nước cốt dừa hơi sôi thì mình khuấy đều và cho từ từ hỗn hợp bột này vào.
Hana chia làm 3 lần cho, khuấy xong mình mới cho tiếp. Sau khi khuấy hết thì mình sẽ nấu ở lửa vừa, cho tới khi nước cốt dừa này sôi trở lại thì mình tắt bếp và để cho nguội trước khi dùng. Bánh sau khi để nguội hoàn toàn dễ dàng tróc ra khỏi thành khuôn. Cô bác anh chị và các bạn mình chỉ cần lấy tăm xoay quanh là dễ dàng lấy bánh ra ngoài. Màu xanh lá dứa và màu của bánh chuối có bí đỏ và đường dừa, nhìn rất là đẹp. Để làm màu xanh lá dứa luôn xanh đẹp, Hana có chia sẻ trong cách làm bánh su xê. Cô bác anh chị và các bạn có thể tham khảo lại. Phần bột bánh thì rất là mềm dẻo. Nhân chuối bên trong hơi chảy sệt giống như là nhân lava, trông rất là đẹp mắt. Phần nước cốt dừa sau khi để tủ lạnh qua đêm vẫn sánh kẹo, ăn rất là ngon, không bị chảy nước. Ngoài ra, cô bác anh chị và các bạn cũng có thể tạo lớp, không cần phải cho nhân chuối bên trong. Các lớp dễ dàng tách ra ngoài, phần bột bánh thì vô cùng mềm dẻo. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem.